Chào cả nhà. Món ngon cuối tuần này mình sẽ làm là món ốc bươu nhồi thịt. Khi nào chúng ta ăn thức ăn mà thấy ngán thì cái món ốc bươu nhồi thịt này nó sẽ lấy lại khẩu vị và ăn nó rất là ngon. Và khi chúng ta cuốn nó với lá tía tô, chấm với mắm, gừng, tỏi, chua ngọt, ăn rất là tuyệt vời. Và hôm nay mình sẽ làm khoảng 2 kg ốc với nửa ký thịt và khoảng 5 tay nấm mèo. Chúng ta cần gia vị là gừng, sả. Còn ốc bươu thì chúng ta sẽ ngâm nước vo gạo với ớt cho nó thải ra những chất xơ rồi rửa sạch. Rồi cho một chút muối, gừng, sả vào, đảo cho nó đều. Và chúng ta bắt lên bếp luộc khoảng 15 phút. Mình luộc mình không có cho nước, bởi vì thông thường ốc bươu nó sẽ ra nước. Cho nên mình luộc như thế này nó sẽ rất là thơm. Và 15 đến 20 phút sau thì mình mở ra mình đảo thì nó sẽ chín như thế này là được. Mình mang ốc đi mình rửa, mình lấy cái phần thịt. Gia vị của chúng ta thì cần là tiêu xanh nè, bột tỏi khô nè, sả bào, gừng thái nhuyễn và hành tím. Vì nhà mình có trẻ con ăn cho nên mình sẽ dùng ít tiêu xanh và mình giã tiêu xanh ra, gừng cũng ít thôi để cho nó khử mùi tanh thôi chứ không cay. Nếu mọi người ăn cay được thì dùng nhiều gừng hơn và tiêu xanh thì không cần giã, cũng như chúng ta thêm ớt nữa nha. Lượng tiêu xanh này mình sẽ ướp hết vào trong cái tô ốc này luôn. Mình chỉ chừa lại bột tỏi, hành tím, một chút gừng và muối thôi để ướp thịt heo. Khoảng 1/8 muỗng canh muối. Chúng ta không ướp nhiều muối bởi vì chút nữa món ăn sẽ chấm mắm chua ngọt nữa. Và đảo đều cái tô ốc của mình lên để cho nó thấm gia vị. Và cái cách nhanh để làm là chúng ta cho vào cối xay thịt, nhồi ốc từ 2 đến 3 cái thì không cần phải ngồi thái hạt lựu. Nếu mọi người thích ăn thô thì nhồi 1 đến 2 cái. Còn ăn nhuyễn hơn thì nhồi 3 cái. Rồi mình sẽ cho nó ra cái tô. 2 kg ốc của mình rất nhiều luôn. Mình được cả một tô lớn thịt ốc bươu luôn. Còn đây là nửa ký thịt heo. Mình sẽ ướp với một chút gừng, một chút hành tím băm, chút bột tỏi khô, và một xíu muối. Mình không ướp ớt và tiêu bởi vì làm cho khẩu vị không cay. Hồi nãy trong ốc mình đã ướp tiêu xanh rồi, cho nên phần thịt mình sẽ ướp đơn giản như vậy thôi. Và mình cũng cho thịt heo vào cối mình xay. Ở đây mình sẽ xay nhuyễn. Một số người thì thích làm một phần thịt heo xay ra kiểu như mọc và một phần là thịt heo xay thô. Còn mình thì xay nhuyễn hết luôn để cho cái lượng ốc mình nhiều đó nó sẽ kết dính tốt. Rồi mình cho tất cả vào. Một tô ốc bươu nè, một tô thịt xay và 1/2 chén nấm mèo thái hạt lựu nè. Rồi mình sẽ đảo đều hết. Mình sẽ dùng tay bóp cho nó đều. Cái thịt heo nhờ mình xay nhuyễn cho nên nó kết dính tốt với lại ốc và nấm mèo. Và cái hỗn hợp của mình nó có màu đen bởi vì nhà mình thích ăn ốc và thích ăn nấm mèo. Nếu mọi người thích cái hỗn hợp nó trắng hơn và ít ốc hơn thì làm nhiều thịt heo hơn và ít ốc lại. Và mình rửa sạch các cái vỏ ốc nè để mình bắt đầu mình bóc cái vỏ sả, mình đi nhồi ốc bươu nha. Mình sẽ gấp đôi cây sả
cho vào trong con ốc bươu và bắt đầu lấy cái hỗn hợp để mình nhồi vào. Rất đơn giản luôn. Món này thực ra làm cũng rất là nhanh, mình có thể làm 3 món trong thời gian khoảng 30 đến 40 phút. Mình sẽ cho 2 hạt tiêu xanh lên để cho nó thơm và đồng thời giống như 2 con mắt của ốc, có 2 cái râu. Làm như vậy nó dễ thương và mấy đứa nhỏ nó ăn nó rất thích luôn. Mình có rất là nhiều ốc cho nên mình sẽ làm 2 đĩa ốc bươu nhồi thịt. Một đĩa mình sẽ nướng, một đĩa mình sẽ hấp. Đĩa này mình sẽ mang đi nướng nha. Và cái phần còn lại mình sẽ làm chạo cho nó lẹ. Mình cho cái ốc này vào, mình nướng một mẻ và mình cố tình mình sẽ nướng cho nó vàng thơm, ăn nó sẽ rất ngon. Nướng 15 phút 180 độ. Phần chạo mình sẽ cho vào hấp. Thêm sả cây và gừng thái lát lên trên cho nó thơm. Mình đậy nắp, mình hấp từ 15 đến 20 phút. Ốc bươu nướng đã chín vàng, rất thơm và mình bày ra đĩa. Trên đĩa của mình sẽ có một ít lá tía tô và nước mắm chua ngọt làm từ tỏi, gừng băm và ớt. Mình sẽ cho một chút chanh và đường để nó chua chua ngọt ngọt. Và nước mắm này nên làm nhạt thôi. Mình sẽ lấy một con ốc, mình gói lá tía tô để mình chấm ăn thử nha. Cái món này từ cái gia vị nó thơm, nó rất là hợp với lá tía tô mà nước mắm chua ngọt mình chấm nhiều, chấm đậm luôn, bởi vì nó không có mặn. Bây giờ mình nếm thử nha. Ngon quá. Mình sẽ đi trình bày chạo ra đĩa. Phần này mình sẽ bưng ra cho Hana và bà ăn nóng nè. Và mình sẽ xếp cái mẻ ốc bươu hấp, ốc bươu nhồi thịt hấp lên nữa. Nhìn nó đầy ụ luôn. Và chúc mọi người làm món ốc bươu nhồi thịt thành công. Cũng như nếu thấy hữu ích, nhớ like, share, đăng ký kênh để ủng hộ mình làm nhiều video mới hay hơn nữa. Cảm ơn mọi người đã xem. Tạm biệt và hẹn gặp lại.